Xin chào mọi người. Mời mọi người cùng làm tranh từ đá cùng mình nhé. Chịu khó ngồi tí cũng được lát rồi. Nhưng anh vẽ mà nó nhàn lắm. Bác thấy anh cũng nói chung là cũng ngồi, nhưng mà ngồi lông mi từ sáng đến chiều là chắc là anh phải khó chịu lắm. Nhưng ngồi cái cái này này ngồi lông mi bác phải cặm cụi phải nói chung là màn cái này anh nhàn mà anh không áp lực như lông mi. Mà lông mi căng thẳng thần kinh lắm. Mà cái ni nhá, bác một 10 cái lấy cả 10 cái, một 20 cái lấy cả 20 cái, chứ không giống lông mi đâu. Lông mi của chị nói cho biết được rồi. Gộp 20 cái nhưng chắc khi chị nó đã lấy cho bác được cả 20 cái. Mà trời ơi, có lúc hàng 3 tháng, 2 tháng anh chưa trả tiền à? Đúng rồi. Đây anh vẽ lắm, miễn là bác cứ làm đúng như cách cháu chỉ là được. Rồi, ok. Nhưng bác nói giữa đã được chưa? Được rồi. Bác cứ chào tua lên một tí là được thôi. Còn xếp thì cứ thì cứ 10 phút là bác xếp xong một cái hình đúng không? Đấy, hoặc là nếu mà bác chưa xếp xong á, bác phải ấn cái nút dừng. Bác xếp cho xong cái hình đi. Xong rồi bác lại bật lên, bác chào là được. Dễ lắm. Giờ cô cháu chỉ dễ không mà. Hồi đầu cháu mằn lên, cháu cứ phải tự mày mò hả? Cháu mằn xong rồi cháu mày mò rồi cháu lại mũi hết nữa, xong hết bữa lại em cứ mằn vào em thấy đúng là được. Xong rồi cháu cũng tự mò ra cháu mằn đấy chứ. Chị Doan nhà cháu cũng mằn nhà, nhưng mà chị Doan nhà cháu mằn bên cắm hoa. Chị nó đi công ty rồi đến tối chị nó về chị nó mằn. Nên là video của chị nó được ít lắm, mà được ít quá thì anh nó cần nhiều. Bây giờ chiều có mằn được không? Thì anh đã lên kênh rồi, nên là phải mằn. Nhưng mà sắp tới đây thì chắc chị nó cũng ở nhà chị nó mằn, bởi vì là như ở cái công thì tế nó bấp bênh lắm. Tháng có việc tháng không. Chị nó đang làm bên cắm hoa, bởi vì video hoa của chị nó ít. Còn mình thì làm bên đó. Tức là hắn nhà này hắn mấy mảng cơ hả? Thật ra thì cũng đều các mảng ở trên YouTube cả. Nhưng mà hắn lên nhiều kênh nên hắn cần người, bình thường là nó sẽ không lấy người đâu. Còn hắn cần video để làm nó lên lấy. Ví dụ có khi mua một bữa sau anh không cần, anh lại cho mình nghỉ không Oanh? Không, lên kênh rồi là anh lấy hết. Lên kênh thì là mình làm cho anh nó mãi luôn, đến lúc mà anh nó nghỉ rồi. Rồi, rất cảm ơn. Anh nó không cho mình nghỉ đâu.
Doan là lấy chồng đội 6 đúng không nhỉ? Vâng. Cứ làm ở đây với cháu từ giờ đến chiều, về trưa về ăn cơm xong rồi chiều xuống làm một ngày là được. À, Rồi đến chiều cháu mang lên cháu ấy cho. à. Làm ở nhà hắn chủ động hơn. Ví dụ như mình rảnh 15-20 phút đúng đó. rồi, thì bác tranh thủ bác tắm lúc cấy, lúc 2 cấy là hắn dồn lại là hắn nhanh không à. Ừ. Không, nếu bác mà làm cái ni là bác phải dặn bà nhà bác là bác mần cái ni là cũng giống như bác đi công ty đó. Đúng rồi. Là những việc nấu cơm nấu kiết là bà hay rau hay cõi là bà phải nấu cho con. Đến bữa ví dụ như nó là con chỉ việc xuống con nấu thôi. Đúng rồi. Thật ra thì nếu là có người khác làm cho mình thì mình tranh thủ mình làm được nhiều hơn thì được nhiều tiền hơn. Đơn giản thế là đó. Cháu bình thường ở nhà là để cho thằng lớn đây nấu cơm. Thằng lớn nấu cơm được rồi thế đó. Ví dụ như thức ăn đây luộc cái gì đây là để cho nấu, còn ví dụ như phải rang cái xào thì cháu nấu. Cháu cứ nấu một ngày ăn 2-3 ngày. Chứ ông không nấu à? Không, còn cái nát á. Còn cháu nhớ một tí lợn gà xuồng. Lúc mà ông có khách nước trẻ rồi nấu ra. Nhà bác Trung mà Viền là chắc cứ ngồi đây suốt này. Vâng, suốt ngày. Viền cứ điện hỏi đang mua đó, đang uống nước trẻ nhòng kênh chứ đi mua. Nhưng mà cháu hay nhiều, cháu hay ngồi mít cả ngày cả đêm đó. Tức à? Mang đến 2-3 giờ sáng, 1-2 giờ sáng. Cháu hay người ta đi hội. Thế con anh phải kiếm được mấy chục triệu một tháng của anh. Đây là mấy chục triệu. Mình chịu khó đấy. Mày mò. Thì ra là cái đi hắn nhàn đó. Thật ra thì lương hắn cũng bằng đi công ty thôi, nhưng mà bác không tốn tiền xăng xe. Không tốn tiền gì ạ. Chả tốn tiền chị mà cũng chả phải nấu, chả phải mưa, không phải áp lực. Có cái đi công ty thì không có chế độ hơn thôi. Còn ở nhà thì bác muốn ăn đến mấy giờ bác ăn. Rồi. Nên nhiều tiền thì bác ăn dài, mà ít tiền thì bác ăn ít. Mà một ngày bác cứ đảm bảo cho hắn tầm 40-50 video là được. Rồi, đó là ít nhất là phải được đấy. Vâng, còn không thì 35-40 video. Rồi. Giống như bác đang đi bằng công ty mà hắn nhàn hơn. Bác giọt thì bác nằm ngủ dậy rồi bác lại ăn. Như chị Phương đó ạ, là sáng sớm chị nó ngủ dậy đó. Con cái chị lớn ra thì là chị đánh răng rửa mặt xong chị nhau khoảng tầm từ 6 giờ đến 10 rưỡi. Là chị nó đi ăn cơm xong chị ngủ đến tầm 1 giờ hoặc 1 rưỡi, chị nó lại màn đến tầm 7 giờ. Là chị nó nghỉ rồi, chị tắm rửa, chị ăn cơm là chị nó đi lượn đi ngủ luôn. Nên là vẫn đảm bảo được số lượng video nữa. Chỉ cần thì thức lên. Còn không thì sáng bắt màn lấy 3-4 tiếng, chiều màn lấy 3-4 tiếng, tối màn lấy 2 tiếng. Rồi. Nhiều người hỏi cháu lắm. Nghĩa là tôi hỏi là lúc mua hắn cần người á. Thì mình gửi cho chạy màn với các thứ, nhưng mà cháu với chị Phương nữa là bác phim mắt ở nhà bác không có việc màn cả. Nó nhơn gì mà người đấy chứ. Cái nên nhàn không bọn quân tiết định nữa. Anh cũng nghĩ hắn ở nhà để hắn đưa đón quân đi học đó. Anh cũng cứ nhờ mình là làm ở trên mạng mà nhàn lắm, nên là hắn cứ hỏi là ua hay có việc thì con gửi cho cháu mằn đấy. Mà bọn nó hình thi đà thì rồi. Mình đã hoàn thành xong bức tranh này rồi nhé mọi người. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video này của mình. Bye bye.